Các bạn đi làm quần quật 8 tiếng một ngày, 5 ngày một tuần, rồi tới cuối tháng là nhận được một ít đồng lương. Các bạn có bao giờ tự hỏi là tại sao mình làm nhiều như vậy nhưng mà mình lại nhận ít lương hơn những cái ông chủ của mình thấy có vẻ ít làm hơn mình không? Hay là những ly trà sữa mà các bạn mua mỗi ngày luôn với giá là 50.000 đồng. Có bao giờ các bạn tự hỏi là tại sao ly trà sữa lại là 50.000 đồng chứ không phải là 60.000 đồng hay là 10.000 đồng không? Hay là những lần các bạn đi siêu thị, khi mà các bạn nhìn thấy những kiện hàng hóa đầy ắp hàng hóa thì các bạn có bao giờ tự hỏi có ai đang ra lệnh cho mọi người sản xuất những loại hàng hóa này không? Tại sao hàng hóa lại đầy đủ đến như vậy? Những cái câu hỏi mà tưởng chừng rất là đời thường đó thì đã được giải đáp bởi các nhà kinh tế gia rồi. Và mỗi nhà kinh tế gia thì họ lại có một cách giải đáp khác nhau. Clip này sẽ giúp chúng ta nhìn nhận thế giới dưới góc nhìn kinh tế gia, dưới góc nhìn kinh tế học, để từ đó chúng ta có thể hiểu được rằng kinh tế học thực ra nó không có quá cao siêu, mà rất là bình thường, bình dị. Nó ẩn sâu sau những cái quyết định chúng ta thực hiện mỗi ngày. Các bạn có nhớ lần gần nhất các bạn đi siêu thị, tất cả những loại hàng hóa đã được sắp xếp đầy đủ trên những cái kệ hàng hóa rồi chưa? Kể cả đồ gia dụng, kể cả thực phẩm, kể cả đồ uống. Tại sao mọi thứ lại đầy đủ như vậy? Liệu có một ai đã đứng ra đằng sau và chỉ đạo tất cả mọi người phải sản xuất những loại hàng hóa đó để có thể đáp ứng được nhu cầu của bạn hay không? Thực ra vấn đề này đã được Adam Smith, một nhà kinh tế gia, đã giải thích rằng thực ra không có một ai đứng sau để giúp điều phối cái việc sản xuất hàng hóa này cả, mà bản thân là mọi người đều vì lợi ích cá nhân của bản thân mình thôi. Ví dụ như người trồng rau thì người ta lại muốn trồng rau để bán để kiếm tiền, hay là một người tài xế chở rau từ vựa rau để đến siêu thị vì bản thân là người ta muốn tăng lên thu nhập cho người ta. Và cái siêu thị bạn đi thì người ta lại mua rau để bày bán ở siêu thị, bản chất là người ta cũng vì muốn tăng thêm cái lợi nhuận của công ty mà thôi. Nhưng vô tình tất cả những cái mắt xích này vì phục vụ cho lợi ích của bản thân nên cuối cùng nó lại giúp chúng ta có một cái hệ thống kinh tế hoạt động rất là trơn tru, rất là mượt mà. Tất cả mọi thứ đều đã được bày bán đầy đủ trên kệ siêu thị, chính là kết quả của việc mỗi người đều theo đuổi cái lợi ích của bản thân mình để cuối cùng tạo nên những cái mắt xích trong một cái hệ thống kinh tế. Và Adam Smith gọi cái hiện tượng này là bàn tay vô hình. Gần như có một cái bàn tay vô hình nào đó đang cố gắng điều phối toàn bộ cái nền kinh tế để giúp cho mọi thứ hoạt động trơn tru. Vậy nên lần tới khi các bạn đi siêu thị vào mua đồ, khi mà nhìn thấy những cái kệ đầy ắp tất cả đồ gia dụng, đầy ắp tất cả những thực phẩm, nước uống, thì bản thân các bạn có thể hiểu được là chúng ta đang nhìn nhận thế giới thông qua cái góc nhìn bàn tay vô hình trong kinh tế học. Một ngày đẹp trời, khi các bạn đang đi xe máy ngoài đường, các bạn sẽ nhìn thấy một cái quán ăn, người ta đang giảm giá, người ta đang mua 1 tặng 1. Khi các bạn hỏi ra thì mới biết là quán ăn dạo gần đây người ta kinh doanh không có được tốt lắm, do đó người ta mới quyết định đưa ra những cái chính sách ưu đãi với khách hàng. Cái việc này tức là người ta đang cố gắng chi tiền của người ta ra để có thể kéo được khách hàng về với cái quán của mình. Lý do tại sao người ta phải làm như vậy? Vì nếu người ta không kích cầu nhu cầu của khách hàng tới với quán ăn, quán uống của mình thì quán ăn có thể phá sản. Và một nhà kinh tế gia tên là Keynes cũng có một cái suy nghĩ tương tự như vậy, cần được áp dụng cho chính phủ. Tức là khi một nền kinh tế của một quốc gia đang gặp suy thoái, chính phủ cũng không được làm ngơ mà nên can thiệp vào, giống như là những cách quán ăn, quán uống đang làm ngoài đường vậy. Tức là khi mà chúng ta gặp suy thoái, chính phủ cần phải kích cầu kinh tế bằng cách chi tiền mình hơn. Ví dụ như là đầu tư công, xây là sân bay Long Thành, hay là phát tiền cho người dân, in tiền nhiều hơn, mỗi người được 100.000. Lúc này thì khi mà tiền đã được đưa vào nền kinh tế thì mọi người sẽ chi tiêu nhiều hơn thì tạo ra nhiều việc làm hơn và là kích cầu kinh tế phát triển trở lại. Vậy nên lần tới nếu các bạn đang đi ngoài đường thấy một quán ăn đang giảm giá, đang mua 1 tặng 1 thì các bạn cũng có thể nhìn thấy rằng chính phủ chúng ta đang cố làm như vậy. Việc xây sân bay Long Thành, việc xây dựng đường cao tốc, việc cho người dân 100.000 cũng đang kích cầu kinh tế để giúp kinh tế thoát khỏi suy thoái và phát triển trở lại. Một ngày khi đang đi chơi với bạn mình thì bạn lại nghe người bạn của mình than rằng ôi, tao đang bán mình cho tư bản, tao đang làm việc cho tư bản mỗi ngày nhưng mà cuối tháng lương của tao là ít hơn ông chủ của mình. Tại sao như vậy? Các bạn có bao giờ tự hỏi việc gì đang xảy ra hay không? Tại sao chúng ta có vẻ như chúng ta đã làm nhiều hơn những người ông chủ của mình nhưng mà cái lương chúng ta nhận lại là ít hơn cái lợi nhuận của ông chủ? Tại sao như vậy? Cảm giác như chúng ta làm được 1 triệu nhưng mà chúng ta chỉ nhận được 200.000. Vậy 800.000 nó đi đâu? Thực ra 800.000 là nó không mất đi mà nó chính là lợi nhuận của doanh nghiệp. Và Karl Marx, một nhà kinh tế gia, đã gọi đây chính là giá trị thặng dư. Và Karl Marx cũng nói đây chính là nguồn gốc, là cội rễ của sự xung đột, sự mâu thuẫn giữa những người đi làm thuê và những ông chủ tư bản. Những người đi làm thuê thì cảm giác như mình đang bị bóc lột tư bản, đang phải làm 8 tiếng quần quật mỗi ngày. Nhưng mà những ông chủ lại thấy điều đó là xứng đáng vì họ chính là những người bỏ vốn, chính là những người chịu rủi ro cho doanh nghiệp. Vậy nên nói lần tới các bạn, khi mà nói chuyện với bạn bè, bạn nghe tới cụm từ "tao bị bóc lột tư bản",
Thì các bạn phải hiểu là cái vấn đề này đã được đưa ra bàn luận, đưa ra giải thích, đưa ra tranh luận từ cách đây hơn 150 năm rồi. Mỗi buổi sáng khi chúng ta đi làm, chúng ta thường hay ghé mua một ly trà sữa hay là một ly cà phê. Bây giờ các bạn tự hỏi tại sao ly cà phê, ly trà sữa đó chỉ có giá 50.000 không? Tại sao nó không phải là 100.000 có giá cao hơn, hay là nó chỉ là 10.000 có giá thấp hơn? Vậy thì hãy tưởng tượng nếu như chủ quán tăng giá lên 100.000 thì sao? Chúng ta chắc chắn sẽ không có mua trà sữa cà phê ở quán đó nữa và chúng ta sẽ đi qua một quán khác. Vậy nếu người chủ người ta giảm giá còn 10.000 thì sao? Tất nhiên người chủ người ta không thể làm như vậy, vì người ta cần phải trả tiền mặt bằng, người ta phải trả tiền nhân viên, người ta phải trả liền nguyên liệu cho việc tạo ra một ly trà sữa, một ly cà phê đó. Vậy tức là cái giá 50.000 của một ly trà sữa, một ly cà phê đang được cân đối, đang được cân bằng với cái sức chịu đựng giữa người mua và người bán. Và một nhà kinh tế gia tên là Marshall cũng đã giải thích về cái vấn đề này, tức là giá cả của một hàng hóa thì nó là cái điểm giao nhau giữa cung và cầu. Nó là sự giao thoa giữa việc một người mua muốn tối thiểu hóa cái chi phí của mình phải bỏ ra và một người bán muốn tối đa hóa cái lợi nhuận của mình có thể bán được. Và việc người mua và người bán luôn muốn tối đa hóa theo cái lợi ích của mình như vậy thì nó sẽ tạo ra một cái sự cân bằng giữa cái điểm giao nhau giữa nhu cầu của hai bên, và cuối cùng tạo ra một cái giá cuối cùng cho mặt hàng hóa. Giống như cái việc mà ly trà sữa 50.000 thì giá 50.000 nó được xác định bởi cái sự giao thoa giữa cung và cầu, giữa việc giải quyết cái mức cân bằng giữa khả năng chịu đựng của bạn khi mà bạn có thể bỏ ra một số tiền để mua một ly trà sữa và khả năng chịu đựng của một cái nhà bán khi mà họ có thể kiếm được lợi nhuận và vẫn giữ được khách hàng của mình. Vậy nên lần tới nếu như các bạn cầm trên tay mình một ly trà sữa hay là một cái ly cà phê, nó không chỉ đơn giản chỉ là một ly trà sữa, một ly cà phê. Chúng ta hãy nhìn nó là một cái kết quả của cái quá trình cân bằng giữa nhu cung và cầu trong một cái thị trường kinh tế. Thường chúng ta nói về những cái vấn đề kinh tế học thì chúng ta sẽ thường liên quan tới việc tiền bạc, đúng không? Ví dụ như chúng ta nói về việc chúng ta làm quần quật 8 tiếng một ngày chỉ nhận đồng lương ít ỏi. Chúng ta nói về giá cả của một loại hàng hóa như ly trà sữa, ly cà phê. Nhưng thực ra kinh tế học nó còn rộng hơn như vậy. Nó không chỉ liên quan đến những thứ tiền bạc mà nó còn liên quan nhiều mặt khác trong đời sống xã hội hiện tại. Một nhà kinh tế gia tên là Becker đã mở rộng cái nghiên cứu phạm vi về kinh tế học thông qua những cái hành vi con người thực hiện hàng ngày, kể cả những thứ cực đoan nhất như là tự tử. Chúng ta có thể nhìn nhận vấn đề này thông qua cái việc cân bằng giữa lợi ích và chi phí. Nếu như cái cuộc sống của chúng ta là sự gánh chịu những nỗi đau và việc tự tử kết thúc bản thân mình là cái sự kết thúc cái sự chịu đựng chi phí đó, thì chúng ta có nên tự tử hay không? Becker cho rằng con người chúng ta thường suy nghĩ về việc được mất, chi phí, lợi ích. Vậy nên kinh tế học nó không chỉ đơn giản là liên quan đến tiền. Nếu tất cả mọi thứ trong đời sống chúng ta luôn được nhìn nhận bởi chi phí, lợi ích thì nó cũng nên được xem xét trong kinh tế học. Vậy nên lần tới khi các bạn đưa ra một quyết định đơn giản nào đó thôi, ví dụ như đi bên trái hay đi bên phải, đi xe máy hay đi xe đạp, thì đó chính là những cái suy nghĩ liên quan đến được mất, chi phí, lợi ích, và nó cũng chính là những cái quyết định liên quan đến kinh tế. Qua những ví dụ vừa rồi của mình thì mình nghĩ nếu như chúng ta nhìn nhận mọi thứ dưới một cái góc nhìn kinh tế học như những nhà kinh tế gia thì mọi thứ có thể nhìn nhận theo một cái góc nhìn rất là thú vị. Và nếu như các bạn muốn tìm hiểu sâu về vấn đề này, muốn hiểu là những nhà kinh tế gia người ta nhìn nhận thế giới như thế nào, thì có một cuốn sách rất là đáng đọc. Đó chính là cuốn Tư duy như kinh tế gia của tác giả Robbie Monturier. Thay vì những lý thuyết kinh tế học khô khan thì tác giả Robbie Monturier đã giúp chúng ta nhìn nhận được thế giới thông qua lăng kính của những nhà kinh tế gia, bao gồm rất nhiều nhà kinh tế gia từ thời Aristotle đến cả những nhà kinh tế gia hiện đại như Doblo. Qua đó thì chúng ta có thể thấy được cái sự phát triển của kinh tế học, có thể thấy được cái góc nhìn đa dạng của những nhà kinh tế học, và có thể thấy được những ảnh hưởng to lớn của kinh tế học trong đời sống hiện tại của chúng ta ngày nay. Đặc điểm hai của cuốn sách này nó không chỉ lê thê dài dòng liệt kê ra những cái góc nhìn kinh tế học, những cái lý thuyết kinh tế học, mà nó còn liên kết chúng ta tới những cái vấn đề rất là thực tiễn, ví dụ như là nạn đói, dịch bệnh, vấn đề môi trường, thông qua những nhà kinh tế học rất là nổi tiếng như Adam Smith, Cass, Marshall, Keynes, hay cả những nhà kinh tế gia gần đây như là F. Doblo cũng sẽ được nhắc đến trong cuốn sách này. Tác giả cũng nhấn mạnh là không có một cái góc nhìn kinh tế học cố định nào cả, mà thường những nhà kinh tế gia người ta sẽ có những bất đồng, những suy luận và những bổ sung cho nhau về những học thuyết về kinh tế. Điều đó giúp chúng ta có một cái góc nhìn đa dạng hơn về kinh tế học, giúp ta có một cái nhìn bao quát hơn về tất cả những thứ diễn ra xung quanh chúng ta thông qua cuốn sách này. Và thông điệp mình muốn gửi tới trong video này thông qua cuốn sách này đó là kinh tế học nó không chỉ là những lý thuyết khô khan trên giảng đường, nó không chỉ là những cái hoạch định chính sách của những nhà kinh tế gia, của những chính phủ, mà nó chính là những cái góc nhìn mà chúng ta có thể áp dụng vào cuộc sống hàng ngày, để thông qua lăng kính này chúng ta có thể hiểu rõ hơn về những thứ đang xảy ra xung quanh chúng ta. Và mình là Cường Lê, Book Reviewer. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.